chưa thể nào quên được. Vì là em cũng chính là em, tạo cho anh ở phía bên trái một vết cắt sâu, hình như là nó bị xước và đang rỉ máu thì phải. Vậy thì tại sao em không cầm mũi dao đâm thẳng vào trái tim anh? Thà em đâm anh chứ đừng bỏ anh vào những tháng ngày mình anh hiu quạnh. Anh thà chết còn hơn là sống, vì anh cảm thấy anh rất bất lực. Cứ mỗi đêm muộn hình ảnh em về thì anh lại thấy nhói ở lòng ngực. Ngay lúc đầu em về với nó, mặc dù anh chỉ đến sau một bước, thì thằng thế vai đã biết số phận mãi mãi nó sẽ là thằng thua cuộc. Thằng thế vai là như thế, phải ôm trọn một nỗi đau. Sau người ta dù chỉ một bước vĩnh viễn mãi là một thằng đến sau. Và nỗi nhớ anh đang phải mang cũng không biết phải tâm sự cùng ai, đành phải phiêu theo từng nhịp lâu để sợ cô đơn ngày càng ít lợi. Và anh phải đem ngọn lửa tình yêu để đốt cháy đi một phần cô đơn. Vì mỗi lần anh nhìn thấy em thì con tim anh trở nên vô hồn. Cảm giác rất khó tả vì anh không nỡ nào xa em. Dòng cảm xúc và nước mắt nó đang mắc ngàn ở trong trái tim này. Bởi vì mỗi lần anh khóc nước mắt chảy ngược vào trong tim anh là vì tại sao? Vì nước mắt anh sưởi ấm trái tim qua những đêm lạnh. Và anh mệt với cái quá khứ và cả hiện tại anh đang có. Quá khứ đó anh không thể quên và cả hiện tại anh đang lo. Không biết khi nào trong tâm trí anh mới có thể xóa hình ảnh của em. Cứ đi muộn hình ảnh em về là lúc tim anh đón gió lạnh đêm. Nếu như ngày trước sẽ có em bên cạnh của anh để mà sưởi ấm, còn bây giờ thì em tạo cho anh ngay phía bên trái là một vết xăm. Vẫn một câu là anh thường nói, nếu em không nhớ anh nhắc cho nghe. Không sao đâu em cứ yên tâm, là thằng con trai thì anh đây sẽ tỏ vẻ ra cứng cỏi mạnh mẽ, anh sẽ không để em thấy được đâu. Nói như vậy nhưng anh không biết anh sẽ chịu đựng được đến bao lâu. Nhưng anh mặc kệ cho thời gian trôi, là vì chữ yêu anh đây sẽ phải. Vì em mà anh sẽ chịu đựng để tự giày vò cái thân xác này. Vẫn là từ giá như ngày trước anh sẽ không đem tiếng yêu trả em, thì chắc có lẽ anh sẽ không đâu. Và trái tim này sẽ không lạnh thêm. Và giá như tất cả mọi thứ mà anh đang thấy nó là màn kịch, là cuốn phim buồn mà em đang diễn. Và đoạn chia tay chỉ là đoạn chích ra. Và nỗi nhớ anh đang phải mang cũng không biết phải tâm sự cùng ai, đành phải phiêu theo từng nhịp lâu để sợ cô đơn ngày càng ít lại. Và anh phải đem ngọn lửa tình yêu để đốt cháy đi một phần cô đơn. Vì mỗi lần anh nhìn thấy em thì con tim anh trở nên vô hồn. Cảm giác rất khó tả vì anh không nỡ nào xa em. Dòng cảm xúc và nước mắt nó đang mắc ngàn ở trong trái tim này. Bởi vì mỗi lần anh khóc nước mắt chảy ngược vào trong tim anh là vì tại sao? Vì nước mắt anh sưởi ấm trái tim qua những đêm lạnh. Chắc bây giờ em nghĩ anh đang bên cô nào đúng không? Cũng đúng, anh không phủ nhận đâu. Để anh nói cho em nghe ha. Đó là một cô tên Phương, nhưng đó được gọi là đơn phương đó em.